Trong video trước, bạn đã thấy cách bạn có thể sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ để bắt đầu đạt được tiến bộ, để bắt đầu thực hiện các bước hạ gradient, ngay cả khi bạn mới xử lý được một phần của tập huấn luyện, ngay cả trong lần đầu tiên. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu thêm chi tiết về cách triển khai phương pháp hạ gradient và hiểu rõ hơn về những gì nó đang làm và tại sao nó hoạt động. Với phương pháp hạ gradient theo lô, trên mỗi lần lặp, bạn đi qua toàn bộ tập huấn luyện và bạn mong đợi chi phí sẽ giảm xuống trên mỗi lần lặp. Vì vậy, nếu bạn vẽ đồ thị hàm chi phí ghi như một hàm của các lần lặp khác nhau, nó sẽ giảm trên mỗi lần lặp. Và nếu nó tăng lên, ngay cả trên một lần lặp, thì có gì đó không ổn, có thể tốc độ học quá lớn. Tuy nhiên, với phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ, nếu bạn vẽ đồ thị tiến trình trên hàm chi phí của mình, thì nó có thể không giảm trên mỗi lần lặp. Cụ thể, trên mỗi lần lặp, bạn đang xử lý một số xt, x. Và vì vậy, nếu bạn vẽ đồ thị hàm chi phí JT được tính toán chỉ bằng xt, x, thì như thể trên mỗi lần lặp, bạn đang giao dịch trên một tập giao dịch khác, hoặc thực sự giao dịch trên một lô nhỏ khác. Vì vậy, bạn vẽ đồ thị hàm chi phí kỳ, bạn có nhiều khả năng thấy một cái gì đó giống như thế này. Nó sẽ có xu hướng giảm xuống, nhưng nó cũng sẽ có một chút nhiễu hơn. Vì vậy, nếu bạn vẽ đồ thị ghi của thê khi bạn đang giao dịch phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ và có thể qua nhiều epoch, bạn có thể mong đợi thấy một đường cong như thế này. Vì vậy, không sao cả nếu nó không giảm xuống trên mỗi lần lặp, nhưng nó sẽ có xu hướng giảm xuống. Và lý do nó sẽ có một chút nhiễu là có thể x1. Y1 chỉ là một lô nhỏ tương đối dễ, vì vậy chi phí của bạn có thể thấp hơn một chút. Nhưng sau đó, có thể chỉ là do ngẫu nhiên, X2, Y2 chỉ là một lô nhỏ khó hơn. Thậm chí có thể có một số ví dụ bị gắn nhãn sai trong đó. Trong trường hợp đó, chi phí sẽ cao hơn một chút, và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, đó là lý do tại sao bạn nhận được những dao động này khi bạn vẽ đồ thị chi phí khi bạn đang chạy phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ. Bây giờ, một trong những thông số bạn cần chọn là kích thước của lô nhỏ của bạn. Vì vậy, M là kích thước tập huấn luyện. Ở một thái cực, nếu kích thước lô nhỏ bằng M, thì bạn sẽ kết thúc với phương pháp hạ gradient theo lô, phải không? Vì vậy, trong trường hợp cực đoan này, bạn sẽ chỉ có một lô nhỏ x1, và lô nhỏ này bằng toàn bộ tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, việc đặt kích thước lô nhỏ M chỉ mang lại cho bạn phương pháp hạ gradient. Thái cực khác sẽ là nếu kích thước lô nhỏ của bạn bằng 1. Điều này cung cấp cho bạn một thuật toán gọi là hạ gradient ngẫu nhiên. Và ở đây, mỗi ví dụ là lô nhỏ của riêng nó. Vì vậy, những gì bạn làm trong trường hợp này là bạn nhìn vào, bạn biết đấy, lô nhỏ đầu tiên. Vì vậy, x1, y1. Nhưng khi kích thước lô nhỏ của bạn là 1, điều này chỉ có, bạn biết đấy, ví dụ huấn luyện đầu tiên của bạn, và bạn thực hiện một bước hạ gradient với ví dụ huấn luyện đầu tiên của bạn, và sau đó bạn xem xét lô nhỏ thứ hai của bạn, đó chỉ là ví dụ huấn luyện thứ hai của bạn, và thực hiện một bước hạ gradient lớn với nó. Và sau đó, bạn làm điều đó với ví dụ huấn luyện thứ ba, và cứ tiếp tục như vậy, chỉ xem xét một ví dụ huấn luyện duy nhất tại một thời điểm. Vì vậy, hãy xem những gì hai thái cực này sẽ làm khi tối ưu hóa hàm chi phí này. Nếu đây là các đường bao của một hàm chi phí mà bạn đang cố gắng giảm thiểu, vì vậy, điểm tối thiểu của bạn là ở đó, thì phương pháp hạ gradient theo lô có thể bắt đầu ở đâu đó và có thể thực hiện các bước tương đối, ít nhiễu, tương đối lớn. Và bạn biết đấy, chỉ cần tiếp tục đi đến mức tối thiểu. Ngược lại với phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên, nếu bạn bắt đầu ở đâu đó, hãy chọn một điểm bắt đầu khác. Thì trên mỗi lần lặp, bạn đang thực hiện hạ gradient chỉ với một ví dụ huấn luyện duy nhất. Vì vậy, hầu hết thời gian bạn đi về phía cực tiểu toàn cục, nhưng đôi khi bạn đi sai hướng nếu, bạn biết đấy, một ví dụ đó xảy ra chỉ cho bạn đi theo một hướng xấu. Vì vậy, phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên có thể cực kỳ nhiễu và trung bình, nó sẽ đưa bạn đi đúng hướng, nhưng đôi khi bạn cũng sẽ đi sai hướng. Và phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên sẽ không bao giờ hội tụ, bạn sẽ luôn dao động và đi lang thang xung quanh khu vực tối thiểu, nhưng nó sẽ không bao giờ đi đến mức tối thiểu. Và ở đó,
Trong thực tế, kích thước lô nhỏ bạn sử dụng sẽ nằm ở đâu đó giữa N1 và M, và 1 và M tương ứng là quá nhỏ và quá lớn. Và đây là lý do tại sao, nếu bạn sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô, vì vậy đây là kích thước lô nhỏ của bạn bằng M. Thì bạn đang xử lý một tập huấn luyện khổng lồ trên mỗi lần lặp. Vì vậy, nhược điểm chính của điều này là nó mất quá nhiều thời gian, quá lâu cho mỗi lần lặp. Giả sử bạn có một tập huấn luyện rất lớn. Nếu bạn có tập huấn luyện nhỏ, thì phương pháp hạ gradient theo lô là ổn. Nếu bạn đi đến thái cực ngược lại, nếu bạn sử dụng phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên, thì thật tốt khi bạn có thể đạt được tiến bộ sau khi xử lý chỉ một ví dụ. Đó thực sự không phải là một vấn đề, và sự nhiễu có thể được cải thiện hoặc có thể giảm bớt bằng cách sử dụng tốc độ học nhỏ hơn. Nhưng nhược điểm lớn của phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên là bạn mất gần như tất cả tốc độ tăng tốc từ vector hóa. Bởi vì ở đây, bạn đang xử lý một ví dụ huấn luyện duy nhất tại một thời điểm, cách bạn xử lý mỗi ví dụ sẽ rất không hiệu quả. Vì vậy, điều hoạt động tốt nhất trong thực tế là một cái gì đó ở giữa. Nơi bạn có một số, bạn biết đấy, kích thước lô nhỏ không quá lớn hoặc quá nhỏ. Và điều này mang lại cho bạn, trong thực tế, việc học nhanh nhất. Và bạn nhận thấy rằng điều này có hai điều tốt cho nó. Một là bạn có được rất nhiều vector hóa. Vì vậy, trong ví dụ chúng ta đã sử dụng ở video trước, nếu kích thước lô nhỏ của bạn là 1.000 ví dụ, thì bạn biết đấy, bạn có thể vector hóa trên 1.000 ví dụ. Điều này sẽ nhanh hơn nhiều so với xử lý các ví dụ một cách riêng lẻ. Và thứ hai, bạn cũng có thể đạt được tiến bộ mà không cần phải đợi cho đến khi bạn xử lý toàn bộ tập huấn luyện. Without needing to wait till you process the entire training set. Vì vậy, một lần nữa, sử dụng các con số chúng ta có từ video trước. Mỗi epoch hoặc mỗi tập huấn luyện dương cho phép bạn thực hiện 5.000 bước hạ gradient. Vì vậy, trong thực tế, sẽ có một số kích thước lô nhỏ trung gian hoạt động tốt nhất. Và vì vậy với phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ, nếu bạn bắt đầu ở đây, có thể một lần lặp làm điều này, 2 lần lặp, 3, 4 bạn biết đấy. Nó không đảm bảo luôn hướng về phía cực tiểu, nhưng nó có xu hướng nhất quán hơn theo hướng cực tiểu so với phương pháp hạ gradient ngẫu nhiên. Và sau đó, nó không phải lúc nào cũng hội tụ chính xác hoặc dao động trong một vùng rất nhỏ. Nếu đó là một vấn đề, bạn luôn có thể giảm tốc độ học từ từ. Chúng ta sẽ nói thêm về sự suy giảm tốc độ học hoặc cách giảm tốc độ học trong một video sau. Vì vậy, nếu kích thước lô nhỏ không nên là M và không nên là 1, mà nên là một cái gì đó ở giữa, làm thế nào để bạn chọn nó? Vâng, đây là một số hướng dẫn. Đầu tiên, nếu bạn có một tập huấn luyện nhỏ, chỉ cần sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô. Bạn biết đấy, nếu bạn có một tập huấn luyện nhỏ, thì không cần sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ. Bạn có thể xử lý toàn bộ tập huấn luyện khá nhanh. Vì vậy bạn cũng có thể sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô. Tập huấn luyện nhỏ có nghĩa là gì? Tôi sẽ nói bạn biết đấy, nếu nó ít hơn có thể là 2.000 sẽ hoàn toàn ổn nếu chỉ sử dụng phương pháp hạ gradient theo lô. Mặt khác, nếu bạn có một tập huấn luyện lớn hơn, kích thước lô nhỏ điển hình sẽ là bất cứ thứ gì từ 64 đến có thể là 512 là khá điển hình. Và vì cách bộ nhớ máy tính được bố trí trong Access, đôi khi máu của bạn chạy nhanh hơn nếu kích thước lô nhỏ của bạn là lũy thừa của 2, phải không? Vì vậy, 64 là 2 mũ 6, là 2 mũ 7, 2 mũ 8, 2 mũ 9. Vì vậy, thông thường, tôi sẽ triển khai kích thước lô nhỏ của mình là lũy thừa của 2. Tôi biết rằng trong video trước, tôi đã sử dụng kích thước lô nhỏ là 1.000. Nếu bạn thực sự muốn làm điều đó, tôi khuyên bạn chỉ nên sử dụng 1024 của bạn, đó là lũy thừa của 10. Và bạn thấy kích thước lô nhỏ có kích thước 1024. Nó hiếm hơn một chút. Phạm vi kích thước lô nhỏ này phổ biến hơn một chút. Một mẹo cuối cùng là đảm bảo rằng lô nhỏ của bạn, tất cả XT, ít của bạn, phù hợp với bộ nhớ CPU GPU.
comma YT that fits in CPU GPU memory. Và điều này thực sự phụ thuộc vào ứng dụng của bạn và kích thước của một ví dụ huấn luyện đơn lẻ. Nhưng nếu bạn từng xử lý một lô nhỏ mà thực sự không vừa với bộ nhớ CPU, TPU, bất cứ thứ gì bạn đang sử dụng để xử lý dữ liệu, thì bạn thấy rằng hiệu suất đột nhiên giảm xuống và đột nhiên tệ hơn nhiều. Vì vậy, tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về phạm vi kích thước lô nhỏ điển hình mà mọi người sử dụng. Trong thực tế, tất nhiên, kích thước lô nhỏ thực sự là một siêu tham số khác. Rằng bạn có thể thực hiện tìm kiếm nhanh để cố gắng tìm ra cái nào là hiệu quả nhất trong việc giảm hàm chi phí key. Vì vậy, những gì tôi sẽ làm là chỉ thử một vài giá trị khác nhau, thử một vài lũy thừa khác nhau của hai, và sau đó xem liệu bạn có thể chọn một cái làm cho thuật toán tối ưu hóa hạ gradient của bạn hiệu quả nhất có thể không. Nhưng hy vọng điều này cung cấp cho bạn một bộ hướng dẫn về cách bắt đầu với tìm kiếm siêu tham số đó. Bây giờ bạn đã biết cách triển khai phương pháp hạ gradient theo lô nhỏ và làm cho thuật toán của bạn chạy nhanh hơn nhiều, đặc biệt là khi bạn đang giao dịch trên một tập giao dịch lớn. Nhưng hóa ra có những thuật toán thậm chí còn hiệu quả hơn cả phương pháp hạ gradient hoặc phương pháp hạ gradient